Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So this is a special video, đây là một cái video khá là đặc biệt. I'll be speaking in both Vietnamese and in English because basically I'm so lazy to write subtitle, it's just a waste of time and mental resource. Mình rất là lười làm phụ đề cho nên mình sẽ nói bằng cả tiếng Anh, tiếng Việt nha các bạn. So in this special video, I'll be talking a bit about politics, astrology, and a bit of knowledge about discussion about what is going on with the world right now, and regarding the US election, regarding what the COVID-19 thing, and also regarding what will affect every one of us. Ở video này mình sẽ nói một chút xíu về chủ đề là tử vi, về chính trị, về cái gọi là những cái vấn đề về dịch bệnh và những cái mà có thể nó đang diễn ra và sắp sửa diễn ra mà nó ảnh hưởng tất cả mọi người. So first of all, before we go in anything right now, so today it's like December 16, 2020. Bữa nay là tháng 12, ngày 16 tháng 12 năm 2020. Well, and we are having a quite special thing going on. That's why I made this video. And the thing here is that Jupiter, the planet Jupiter, and Saturn are about to move to Aquarius. So basically it's right now in Capricorn, but it's about to go to Aquarius, which is a thing that a lot of astrologers around the world was talking about, in the last couple of months. Có một cái sự kiện mà đó là lý do là tại sao mình làm video này, đó chính là cái hành tinh sao Thổ và sao Mộc nó sắp sửa nó chuyển qua cái chòm sao Bảo Bình rồi, và hiện tại nó đang ở Market nhưng mà nó sắp sửa nó chuyển sang chòm sao Bảo Bình rồi. Và đây cũng là cái sự kiện mà rất nhiều cái nhà chiêm tinh học dự đoán và họ nói rất là nhiều trong vòng vài tháng vừa qua. Đây là một cái sự kiện rất là quan trọng, tại vì nó chỉ diễn ra như thế này trong một cái khoảng thời gian rất là hiếm hoi, nó mới diễn ra một lần như thế này. So basically Jupiter and Saturn moving to Aquarius, it's a quite a rare event, and they will meet each other. So they will be very close to each other on the sky, and you can actually see with your bare eyes, with your naked eyes. And also this one is an event that catches attention recently. Cái sự kiện mà sao Mộc và sao Thổ á, nó ở rất là gần trên mặt trời, rất là gần trên bầu trời, và các bạn sẽ nhìn thấy bằng mắt thường. Đây là một cái sự kiện mà gọi là được rất là nhiều truyền thông chú ý đến, và nó cũng gọi là một sự kiện khá quan trọng đấy. Nó gọi là sự kiện đại trùng tụ. So basically when the Jupiter and Saturn meet each other very closely in the same sign, it's called the Great Conjunction. Đại trùng tụ, the Great Conjunction. And basically it happens quite rarely because Jupiter, they move around the 12 zodiac signs and finishes their cycle within about 12 years, while Saturn finishes 12 signs in about 29.5 years or something like that. Sao Mộc á, thì nó xoay quanh 12 chòm sao và nó quay về điểm bắt đầu thì trong vòng 12 năm. Tức là mỗi một năm á, gần như mỗi một năm nó ở một cái chòm sao khác nhau. Và sao Thổ thì là khoảng 29,5 năm, khoảng gần 30 năm á, thì là nó sẽ kết thúc một cái vòng xoay. So basically, if you are born on that day and 30 years after that, we have something about 28 years or 29 years after that, we have something called Saturn return. Cho nên nếu mà các bạn được sinh ra một cái ngày nào đó và khoảng 28, 29 năm sau đó, tức là lúc 28, 29 tuổi á, thì nó gọi là cái sự kiện mà gọi là cái sao Mộc, sao Thổ nó quay trở lại cái điểm bắt đầu lúc mà các bạn sinh ra, và nó trải qua 12 cái chòm sao đó, thì nó sẽ tương ứng với lại cả 12 cái gọi là cái mảng trong cuộc đời các bạn, nó gọi là houses. Và lúc mà mình đến khoảng 30 tuổi rồi, tức là các bạn đã trải qua 12 kiếp nạn, 12 cái vấn đề trong cuộc đời, cho nên lúc đó là con người ta thực sự thay đổi và trưởng thành. So basically, if you have been through until you're 30 years old, you probably have been through 12 different hardships
and difficulty in your life. So you probably have been like, you probably have reached a maturity age already, like real mature. Okay, so before we move on, I would like to reveal a bit of knowledge, like, how can I say, quite a bit of knowledge about like planets, zodiac sign, and the houses. Trước khi mình tiếp tục thì mình sẽ nói về các hành tinh, cái ý nghĩa của nó, những cái chòm sao và ý nghĩa của nó, và những cái gọi là cái nhà của chúng ta, houses, tức là những mảng cuộc đời và ý nghĩa của nó. So basically, let's talk about planets and meaning now. So in a solar system, there are, let's say, how many? 9 different celestial bodies. I call them planets now, and they all have some kind of meaning to go with them. Trong hệ mặt trời nó có 9 cái gọi là thiên thể mà chúng ta có thể thấy được. Mình gọi nó là hành tinh luôn nha. Và mỗi một cái nó đều có những cái ý nghĩa riêng của nó. Like for example, the sun, it means self, yourself, self, ego, what we want, our future, how the way we do many things, how we express ourselves. Mặt trời liên quan đến cái tôi cá nhân, cái chúng ta muốn, cái tương lai chúng ta, cái cách mà chúng ta làm ra, cách mà chúng ta xử lý mọi chuyện, cách chúng ta biểu đạt ra mọi chuyện. And the moon, basically it talk about emotion, what we need, our past, our artistic side. And this is a planet that moves extremely fast, the fastest among them all. So it also talk about like the day-to-day changes. Vì mặt trăng là cái hành tinh mà nó nói về cảm xúc này, cái chúng ta cần, cái quá khứ chúng ta, cái mặt mà gọi là về nghệ thuật của mỗi người. Và mặt trăng nó di chuyển là 28 ngày thì nó quay trở về điểm xuất phát. Cho nên là cứ khoảng 2 ngày rưỡi thì là nó sẽ ở một chòm sao. Thì là do là hành tinh nó là cái mà thiên thể mà di chuyển nhanh nhất, cho nên là nó sẽ quyết định là cái mà sự thay đổi ngày theo ngày, từng ngày. So basically I was talking about like the moon moves so fast. So 28 days is required for the moon to come back to the original sign. So it appears, so basically about 2.5 days the moon will be in one zodiac sign, okay? And so it dictates the day-to-day changes. Mercury. Now, so Mercury is all about communication and wisdom. So basically your mouth, the way you express through your mouth, communicate. And your wisdom is your brain, your head. And Mercury, it moves quite fast as well. So basically, it moves quite fast. I don't remember exactly how many days it required for Mercury to finish one cycle, but it's about communication and wisdom. Sao thủy thì nó liên quan đến cái đầu và cái miệng, tức là cái wisdom là cái sự thông thái, cách chúng ta suy nghĩ. Cái miệng là cái cách mà chúng ta giao tiếp. Cho nên tất cả những điều liên quan đến giao tiếp và cái đầu và cái miệng thì nó liên quan đến sao thủy. Okay? Mars, it's all about health, energy, work, urges, your productivity, your work. Because it's a planet of energy, right? Mars is a figure of the man and testosterone, like male figure, you know. Sao hỏa nó liên quan đến cái gì? Sức khỏe, năng lượng, chiến tranh, cái sức sản xuất, cái gọi sức lao động, rồi cái gọi là một cái sự thôi thúc trong người chúng ta để làm một cái gì đó. Tại vì nó liên quan đến cái gọi là hình ảnh đàn ông, những gì liên quan đến nó. Okay. Jupiter, of course, this is the now we're moving on to the outer planets. Bây giờ chúng ta đến những cái hành tinh ở vòng ngoài của hệ mặt trời nè. So Jupiter, it's basically the biggest planet. So it's what is big in our life, our work, joy, fun and luck, right? Okay, sao Mộc nó là cái hành tinh mà lớn nhất ở trong hệ mặt trời. Và nó đương nhiên là lớn nhất, cho nên nó sẽ tượng trưng cho cái gì mà nó lớn nhất trong cái cuộc đời chúng ta. Nó bao gồm là cái chuyện mà học hành, không, cái chuyện mà công việc nè,
những cái gì chúng ta cảm thấy vui thú, niềm vui, sự may mắn, những cái gì mà vui vẻ. Ok, và nó có thể làm những cái gì mà lớn nhất trong cuộc đời chúng ta. Ok, now we talk about Saturn. And of course, everyone is so afraid of this planet. Mọi người đều rất là sợ cái chòm sao, cái sao sao thổ này, because basically it slows things down. It's a drag. It make it harder, everything harder. So everyone struggle when it comes to Saturn. And it's also about discipline, moral values, and the system, the status quo. Về sao thổ á, thì đương nhiên là nó làm cho mọi thứ nó chậm lại, làm cho mọi người đều phải chịu khổ, làm cho mọi thứ nó khó khăn hơn. Nó liên quan đến kỷ luật, những giá trị đạo đức và những cái trật tự xã hội, những cái gì mà nó vẫn đang diễn ra bình thường, nhưng mà nó làm cho chậm mọi thứ lại. Thì basically Jupiter and Saturn, it's quite opposite in their properties, but they must go together. Cái sao mộc và sao thổ có vẻ tính chất nó ngược lại với nhau, nhưng mà nó bắt buộc phải đi cùng với nhau. Wow. And now we talk about Uranus. Of course, a lot of people laugh a lot when they hear the name Uranus, right? Yes, it's a source of meme on the internet, but Uranus, it's basically talk about chaos, a planet of change, instability, and revolution. So whenever Uranus hits, it's gonna bring a lot of drama, chaos, and of course things are just everywhere and we do not really like it. But sometimes we need change. Cái hành tinh sao thiên vương á, Uranus, thì đương nhiên là nó liên quan đến cái sự thay đổi, hỗn loạn, cái sự bất ổn và cách mạng. Nhưng mà nó cũng liên quan đến những cái phát minh, sáng chế và những sự thay đổi trong xã hội. Đương nhiên cái gì cũng có mặt tốt, mặt xấu cả. So everything has its good and bad side, okay? Now, Neptune, it's basically the planet of art, inspiration, and confusion. So we found out Neptune about 1834, I believe. So in 19th century, we found the planet Neptune. So it's quite relatively new. It's a relatively new planet actually. So art, inspiration, and confusion. Con người tìm ra được cái sao Hải Vương khoảng năm 1800 bao nhiêu á, 1834 thì phải, mình nhớ không lầm là như vậy. Và thế kỷ 19 thì nó là tượng trưng cho nghệ thuật. Những cái sự mà inspiration là nó đem lại cái cảm hứng gì cho con người. Và nó cũng có liên quan đến cái sự mà làm cho con người ta bị rối trí, confusion. Ok. Cho nên bất kỳ cái chỗ nào mà Neptune nó chạm vào á, thì nó đều có thể gây ra được là cái sự mà rối trí, hoặc là nó cũng có thể gây ra đồng thời là một cái sự sáng tạo. So basically, wherever Neptune hits, it can produce confusion, but also it can produce inspiration and inventive thoughts and new things too. Now, we talk about Pluto, which is the planet of this year, I believe. Bây giờ mình nói về sao Diêm Vương, nó là cái hành tinh chủ điểm của năm nay đấy, 2020-2021. So 2020 and 2021, I believe that Pluto is the main planet at play right now. It's talk about karma, death, transformation, and sickness. So of course, if you read mythology and things like that, you would know Pluto rules the underworld. So of course, a lot of scary things like sickness, death, and karma. Nếu mà các bạn có đọc thần thoại á, thì các bạn phải biết được là Diêm Vương tinh hay là cái gọi là chúa tể của cái vùng gọi là underworld, thế giới ngầm. Thì là sao Diêm Vương nó sẽ gọi là tượng trưng cho số mạng, karma, nghiệp số, số mạng, cái chết, sự thay da đổi thịt, sự thay máu, transformation tức là thay đổi bản thân, thay đổi mọi thứ. Nhưng mà thay đổi tận gốc rễ luôn nha. It means transformation to the roots, radical changes, not just like changes in Uranus, okay? And then of course sickness, và đương nhiên là liên quan đến dịch bệnh và các loại bệnh. Cho nên là năm 2020 và 2021 nó liên quan đến Pluto.
Và đó chính là lý do tại sao dịch bệnh nó cứ hành chúng ta ngay từ đầu năm 2020 như thế này. So basically 2020 we got Pluto in play, and of course there was a very huge great conjunction between Pluto, Saturn and Jupiter in the sign of Capricorn around January to March 2020, and we all know what happened. COVID-19. And of course, not just COVID-19, but we have other smaller pandemic as well, spreading around the world and causing death and destruction. Đương nhiên là hồi tháng 1 đến tháng 3 năm 2020, nó có một cái vụ đó là đại trùng tụ của sao Thổ, sao Mộc và sao Diêm Vương. Thì các bạn nhớ là có chuyện gì xảy ra không? Đương nhiên rồi, đó là lúc mà dịch bệnh COVID-19 nó diễn ra và đem cái chết cho rất nhiều người. Và nó gây ra nhiều cái gọi là con người phải trả nghiệp cho những gì họ làm. Basically I believe that humans have to pay for the bad karma that they cause. Right. So that's about the planet and meanings. I would go a bit into like different zodiac signs and meaning now. Mình sẽ đi đến cái phần gọi là những cái ý nghĩa của những cái chòm sao, ok? Để cho các bạn một số những cái thông tin cơ bản để mà các bạn có thể hiểu được thêm về những cái gì mà trong video này nói. So I will give you a bit more knowledge about different zodiac sign and meanings so you can understand more what I was about to say in this video, okay? Now, so Aries zodiac sign. So it talks about urge, drive, motivation, anger, war, energetic, and basically the start. So Aries is ruled by Mars. There you go. That's why it looks very much like Mars, right? Sao Bạch Dương thì nó được rule, được gọi là trị vì bởi hành tinh là sao Hỏa, cho nên các tính chất của nó rất là giống. Nó nói về cái động lực nè, những cái gì hối thúc con người, động cơ hoạt động, động cơ của con người, cái sự mà chiến tranh, rồi sự nổi giận, những cái gì mà liên quan đến năng lượng, sự bắt đầu khởi điểm. Taurus basically is ruled by what planet? Yeah, it's ruled by Mercury, yes. And it talks about food, money, values, comfort. But also Taurus is slow and steady. Cái hành tinh, cái chòm sao mà Kim Ngưu, Taurus, thì nó được rules, nó được thống trị vì bởi Mercury, sao Thủy. Và nó liên quan đến đồ ăn, thức ăn, tiền bạc, các giá trị. Cái sự mà comfort là cái sự tiện nghi. Nhưng mà Taurus cũng nói về cái sự mà từ từ, rất từ từ và chậm. Okay, Gemini. Basically, it's all about communication and knowledge. But people in Gemini, they're often changeable, flaky, but they're also very clever. It's the most clever zodiac sign. Những người sinh ở chòm sao Song Tử, đương nhiên họ rất là thông minh lắm luôn á, như là có hai cái đầu luôn á. It's like Gemini, they are born with two heads. So they are changeable and flaky. Họ rất là dễ đổi thay và nhiều khi hay thay đổi bất thường lắm. Nhưng mà Gemini nói về cái kiến thức và sự giao tiếp, communication. Đó là lý do tại sao nó liên quan đến sao Thủy á, Mercury đó. That's the reason why communication, you know, Gemini, communication, Mercury, right? Now, talk about Cancer. I'm talking about like the zodiac sign Cancer, okay? Not the disease cancer, okay? Mình nói về cái chữ Cancer là chòm sao Cự Giải nha, không phải là cái bệnh ung thư đâu nha. Okay. So Cancer, it's ruled by the moon, of course, so you know it's all about emotion. Cự Giải là được thống trị bởi mặt trăng, cho nên là đương nhiên nó liên quan đến là cảm xúc. It's about, of course, it's about home, loving, passion, the mother figure, moody and grumpiness as well. Đương nhiên Cự Giải thì có liên quan đến nhà, cái ngôi nhà, cái sự yêu thương, cái sự mà cái niềm đam mê, cái hình ảnh người mẹ, cái sự mà cảm xúc lên xuống thất thường. Grumpiness là cái sự mà giống như là cảm xúc lên xuống thất thường thì mình
Cư xử hơi bị gọi là grumpy, gọi như con mèo grumpy á. Okay. Now, Leo is of course ruled by the sun. So you can see what the sun means, right? Of course, down there. It's a vibrant image, the leader, truth, directness, honesty, and drama. Do chòm sao sư tử được thống trị bởi mặt trời, cho nên đương nhiên nó là cái hình ảnh rất là sáng chóa, sáng loa, sáng chóa. Hình ảnh của người lãnh đạo, sự thật, tính trực tiếp. Cái sự mà honesty là cái sự mà rất là thẳng thắn, nói thật. Nhưng mà nó cũng có liên quan đến drama nữa, những cái sự mà hỉ nộ ái ố, những cái sự mà drama mệt mỏi. Okay, now Virgo is ruled by, I believe, Virgo and Gemini are both ruled by Mercury. Cái song tử và sự nữ đều được thống trị bởi Mercury là sao thủy, cho nên nó liên quan đến giao tiếp luôn. So basically Virgo is also about communication, but it has something more to do with analytical thing, you know. Perfectionist, service toward others, and health. Chòm sao sự nữ thì nó còn ngoài cái chuyện giao tiếp, nó còn liên quan đến chuyện mà analytical là phân tích, tính toán. Những người mà cầu toàn và cái dịch vụ, sự phục vụ người khác và sức khỏe. Okay, now we talk about Libra. The zodiac sign Libra is ruled by what is love. Basically, Libra, I forgot. It's Venus, sorry. I forgot to talk about Venus here. So Venus is basically about love, art, beauty. But Libra is also about social connection, peace, but these people are often lazy and indecisive. Mình quên nói về cái sao Venus, tình yêu bên dưới rồi. Nhưng mà Libra là được, nói chung là chòm sao thiên bình, thì được trị vì bởi cái Venus, tức là sao kim, sao hôm á. Nó là về tình yêu, nghệ thuật, cái đẹp, những cái sự mà liên kết về mặt xã hội là mối quan hệ xã hội, sự yên bình. Nhưng mà những người này thật sự là họ bị một cái vấn đề, đó là indecisive, là họ không thể quyết định được, tự quyết định được, họ phải nhờ người khác quyết định giùm cho họ. Nhưng mà họ cũng khá là lười biếng. Okay, now talk about Scorpio zodiac sign. Well, Scorpio are ruled by Pluto. Oh wow, the scary Pluto. Oh my god. Chòm sao Bọ Cạp á, thì đương nhiên là được thống trị bởi sao Diêm Vương. Nghe ghê lắm, Diêm Vương mà, you know. So they are secretive, they are passionate, they are sexual also. They are bold, strong, and also they are headstrong too. But they are very loyal people. And sometimes when they talk, I think they can be a very salty person too. You know, not like something that people want to hear. Chòm sao Bọ Cạp thì đương nhiên là các bạn ấy khá là bí mật. Họ rất là đam mê những cái họ làm và cũng liên quan đến tình dục nữa, sexual nữa. Nó có một cái gì đó rất là hấp dẫn của những người Scorpio. There's something quite sexual and attractive about Scorpio people. Sometimes they can be, they do not need to necessarily be sexual or attractive, but there's always something in them that is very attractive. Now, they're also bold and headstrong. Những người Scorpio thì họ cũng rất là gọi là trội, giống như là lúc nào cũng into your face, lúc nào cũng giống như là cái nguồn năng lượng của họ quá mạnh. Nó giống như cảm giác như là họ muốn trèo vào mặt người ta đó. Và họ cũng rất là lì lợm. They are very headstrong. But they are loyal friend and they can be sometimes salty. Nhưng mà họ cũng là người bạn rất là trung thành. Và khi mà họ nói chuyện ra thì nhiều người có thể họ không thích đâu. Tại vì cái cách mà những người Bọ Cạp nói chuyện họ hơi bị mặn quá, nói chuyện quá mặn. Salty. And now, we talk about Sagittarius zodiac sign. Oh, my brother is a Sagittarius and also my cousin is. I like them a lot. Anh mình với lại em họ mình là nhân mã nè. Okay, they are about free. Okay, Sagittarius is ruled by
Jupiter. So of course, it's about freedom, about joy, fun, and goals. It's also talk about goals and light-heartedness, childlike behavior, but they also like good goal seeker. They also aim for something. Những người nhân mã là người và ngựa, nửa người nửa ngựa. Họ cầm cái cung tên. Thì, well, họ là những cái người mà tìm kiếm đến cái mục đích nào đó của cuộc sống. Goal seeker. Lúc nào cũng có cái để nhắm tới đó. Và họ khá là trẻ con. Và họ không có thích gọi là take things seriously. Họ không có thích gọi là mọi thứ nó quá là nghiêm túc. Họ muốn mọi thứ nó cứ vui vẻ thôi. Tự do. Okay. And now we talk about Capricorns. Oh wow, I have a lot of Capricorn students. Mình có rất là nhiều học trò là cung Marcus. Anyway, Capricorn is ruled by Saturn. Oh my god, the terrible Saturn. Marcus được trị vì bởi sao thổ, sorry. Cái sao thổ là cái sao mà nó drag, nó làm cho mọi thứ nó chậm lại, làm mọi người rất là mệt mỏi với nó. So basically, Capricorn people can be bossy. They like to boss people, you know. They like to be the boss. Họ rất là thích làm ông chủ luôn á. They are quite slow and steady in their career path and everything. Họ khá là chậm rãi và từ từ trong cái tất cả mọi chuyện, bao gồm luôn cả chuyện công việc. But they are quite judgmental, you know. They're quite judging. Họ khá là gọi là hay đánh giá người khác. Mình dùng cái từ là bố đời thiên hạ. I use the word that they are really judgmental. They judge people on everything, you know. Nhưng mà Capricorn Marcus còn nói về cái hình ảnh người cha. They also got father figure and discipline, và về kỷ luật nữa. Okay. And now the last thing, well, not last. Oh, I think I forgot to mention about Pisces. Okay. Now let's talk about Aquarius. Aquarius is ruled by the chaotic planet of what? The chaotic planet of Uranus. Yes. Chòm sao Bảo Bình thì được trị vì bởi cái chòm sao mà bởi cái hành tinh Thiên Vương tinh. Cho nên đương nhiên là nó sẽ liên quan đến sự hỗn loạn nè, chaotic, inventive, những sự phát minh sáng chế, revolution, cách mạng, những cái sự lạ lùng, strangeness. And it can also bring drama, you know, cũng có thể đem đến rất là nhiều drama. Cho nên những người bạn Bảo Bình á, thường rất là lạ lùng và họ không có thích những cái điều mà truyền thống đâu. So basically, Aquarius people, they do not like things to be traditional, right? Okay, now Pisces. Also, these people are artistic. Những người Pisces thì được trị vì bởi Neptune. So Pisces are ruled by Neptune. Cho nên là họ khá là gọi là mang tính nghệ thuật. They are quite artsy. Họ rất là thích sống ảo. They really like to, you know, take pictures and post on Instagram and Facebook and things like that, you know. But they think a lot for others. Họ nghĩ rất là nhiều cho những người khác. And of course, they are loving people too. They are very good friends. They are very friendly. Họ là những người rất là thân thiện và họ là bạn tốt. Pisces. Well, also they can be very confused people too. Những người sinh cung Song Ngư nhiều khi họ rất là confused, họ rất là rối. Họ không biết mình muốn gì nữa. Like a lot of the time I see Pisces people that do not know exactly what they want. This is because, of course, Neptune. Đương nhiên là bởi vì nó liên quan đến cái họ chòm sao Neptune, chòm sao Hải Vương, liên quan sự confusion, sự rối trí, rối rắm không biết mình muốn gì. Alright, so that's about it. I would like to talk into the main thing of this video now, which is what is going on right now with the world, okay? Mình mong muốn đi vào cái chủ đề chính của video này, đó là những cái gì đang diễn ra trong đang diễn ra trong trên thế giới bây giờ. So basically, if you look at this one, you can see this is what the stars on the sky look right now on this site astroseek.com.
Đây là cái hình ảnh mà các chòm sao nó nằm ở các ngôi sao, hành tinh nó nằm ở chòm sao nào trên bầu trời ở thời điểm hiện tại mà đang nói nè. You can see that Saturn and Jupiter, they are 29 degrees. They are basically very close to change to Aquarius. Like in the next few days they will change. Các bạn có thể thấy được sao Mộc và sao Thổ nó đang rất là gần cái Aquarius, và nó chỉ có thể là nó thay đổi trong vòng vài ngày tới là nó qua chòm sao khác thôi. Just a moment. I'm gonna give a text message. Okay, so you can see that what is going on in the world right now is still in Capricorn, right? And Capricorn is about the system. So basically, the system right now is shaking. The status quo right now is shaking. It's not very stable. You can see that the system of America, the political system, people, China, Taiwan, everywhere else in the world, the system is not very stable, right? It's shaking. Các bạn có thể thấy được là do là hiện tại nè, thế giới nó không có gọi là yên bình đâu. Cái hệ thống, tức là liên quan đến market nè, cái trật tự xã hội nó đang không có ổn định chút nào, và nó đang từ từ nó giống như nó sụp đổ dần và nó thay đổi. Khi mà các bạn nói về nước Mỹ, về cái bầu cử đi, các bạn có thấy được là những cái sự thay đổi về trật tự xã hội nó đang diễn ra rất là nhanh chóng. Nó đang diễn ra mà nó từ nhanh chóng, vừa từ từ vừa nhanh chóng, nhưng mà nó cũng rất là hỗn loạn. Nói về Đài Loan nè, nói về Trung Quốc nè, nói về nước Mỹ nè. Khi mà hai cái hành tinh này nó chuyển qua bên Bảo Bình thì đương nhiên là nó sẽ đem đến những cái sự mà gọi là loạn lớn luôn. So basically, when Saturn and Jupiter moves to Aquarius, I predict that there would be huge chaos going on with the world. Ví dụ nha, like for example, you all know that right now the Democrats and the Republicans in America, they are fighting for power. Các bạn đều biết là phe Dân Chủ và phe Cộng Hòa bên Mỹ bây giờ đang đấu tranh để mà có được cái ghế tổng thống, để mà có thể giành được quyền để mà điều khiển đất nước Mỹ. Well, think about this. When these two planets move to Aquarius, there might be like a lot of chaos. Of course, you can already see a lot of chaos going right now with China involving in the election, with Trump and Joe Biden, and with a lot of protests, with a lot of like people, you know, screaming and swearing, and then they do not like Trump or they do not support Biden or something like that. Các bạn có thể thấy được là bây giờ cuộc bầu cử thì là Trung Quốc nó tham gia vào, nó giống như nó phá hoại cuộc bầu cử. Đó, các bạn có thể thấy được là hỗn loạn này đó. Rất là nhiều cái cuộc mà protest là những người mà ta đi tới biểu tình. Có thể người ta chống Trump, hoặc người ta ủng hộ Trump, hoặc là người ta chống Biden, hoặc là ủng hộ Biden. Nhưng mà đương nhiên khi mà một vài ngày nữa sao Thổ và sao Mộc nó chuyển qua Bảo Bình thì là cái mọi chuyện nó sẽ loạn hơn nhiều. So basically, when these two planets move to the Aquarius, I would say that things are gonna be much more chaotic. There could be a civil war, who knows? Có thể có nội chiến, ai biết được. Well, and there could be like the old status quo is gonna change drastically. You will not recognize everything again. Có thể là cái trật tự xã hội cũ nó sẽ phá vỡ hoàn toàn đến mức mà mình không thể nhận ra được. It could happen to the whole world, not just America, okay? Nó có thể diễn ra cái sự mà thay máu như vậy trên khắp cả thế giới luôn, chứ không phải là chỉ mỗi mình là nước Mỹ đâu các bạn, liên quan đến bầu cử đâu. Well, you can expect a lot of things to do with job changes, like
The revolution 4.0, yeah, that's what everyone was talking about. Các bạn có thể liên tưởng đến cái sự mà thay đổi về công việc, về cuộc cách mạng công nghiệp 4.0. Đó là cái mà chúng ta đang nói đến đó, Bảo Bình đó, đúng rồi. Sự thay máu, sự thay đổi nhanh chóng, cách mạng công nghiệp 4.0. Có thể là trong vòng một vài ngày nữa là nó bắt đầu cái thời kỳ đó rồi. It could be that revolution 4.0 will happen in the next few days, you know. So you can see a lot of new changes. Like maybe AI will take over. Có thể là trí thông minh nhân tạo nó sẽ chiếm quyền kiểm soát chẳng hạn. Maybe humans will invent like robots. You can see a lot of robots on the street. Có thể các bạn sẽ thấy được rất là nhiều con robot trên đường phố. You may see a lot of things to do with cryptocurrency. Các bạn có thể thấy được nhiều thứ liên quan đến tiền ảo, tiền cryptocurrency á. We may see a lot of things to do with like the way people pay the money. People can buy things with digital currency. Con người có thể mua đồ với lại những cái tiền trên mạng, chuyển khoản, something like that. Okay, that's the main thing to do with these two planets. And basically, now I have one more reason why I make this video. I want to tell you. Có một cái lý do nữa tại sao mình làm cái video này. Đó là mình muốn các bạn check cái website này. I want you to check this website, astroseek.com. Just astroseek and you can see it. Các bạn kiểm tra, các bạn coi cái này để các bạn có thể biết được là chuyện gì có thể xảy ra đối với mình, để mà biết được là 2 năm tiếp theo mình có thể dự đoán là có chuyện gì xảy ra và mình sẽ mong đợi điều gì, mình nên làm gì. So basically you need to check out this site to see what the planet has in store for you based on your zodiac sign and your houses and things like that, okay? Các bạn vào cái phần gọi là Birth Natal Chart Online Calculator. Các bạn vô phần này nè, tính toán cái bản đồ sinh nè. Và nếu mà các bạn nhớ được cái giờ sinh thì là tốt nhất. If you can remember your birth hour, that's the best. Các bạn có thể nghĩ ra được, các bạn có thể điền thông tin vào bản thân mình sinh vào giờ bao nhiêu, sống ở thành phố nào, để có thể nó có ra được cái bản đồ sinh của mỗi người. So you can fill in here for the details for your birth chart. You can get your own personal birth chart, your natal chart, and you can see what the planet in store for you. Okay. So as I talk a lot about Saturn and Jupiter moving to Aquarius, so it will affect anything to do with Aquarius in your birth chart, okay? Mình nói rất là nhiều về cái vụ sao Thổ và sao Mộc nó di chuyển qua chòm sao Bảo Bình, cho nên nó có thể ảnh hưởng đến bất kỳ cái nơi nào trong cái bản đồ sao của mấy bạn mà nó có Bảo Bình trong đó. Okay, now for the sake of fun and loving, I would like to discuss someone quite popular right now, which is Donald Trump. Vì lý do là muốn các bạn có thể có một cái ai đó mà được nhiều sự chú ý, người nổi tiếng, cho nên mình sẽ đưa ra một ví dụ, đó chính là ông Donald Trump. So let's talk about Donald Trump now. This is his birth chart. Mr. Trump, if you watch this video, if you manage to watch this video, please do not sue me, okay? I'm just I like you and I support you, but I would like to how can I say, use your birth chart to give an example only, okay? Please, peace. Nếu mà ông Trump có coi được cái video này thì xin làm ơn đừng có kiện tôi, ok? Mình chỉ dùng cái birth chart, cái bản đồ xanh của ông để mà cho một ví dụ thôi. So here, this is his birth chart. Đây là cái bản đồ sinh của ông Trump nè. And his sixth house is in Aquarius. Các bạn có thể thấy được nhà số 6 của ông ta nằm ở Bảo Bình nè. So talking about houses first. Chúng ta sẽ nói về cái nhà trước đã. Mỗi người đều có 12 cái nhà, tức là 12 cái mảng trong cuộc đời. So everyone has the 12 houses, which is the 12 aspects of your life. Let's start from the first house, shall we? So first house or the ascendant, cái gọi là cung mộc á, hay còn gọi là nhà số 1 á. So first house talk about like your image, the image that you show to the public.
how you appear to others, the mask you wear every day, your image. Nhà số 1 nói về cái bản mệnh của các bạn, cái hình ảnh mà mấy bạn đưa ra cho người khác thấy. Cái mặt nạ mình đeo mỗi ngày. Cái hình ảnh của mình. The second house basically talk about your finance, your money, your values and of course your money. Nhà số 2 nói về tài chính, những giá trị của các bạn và cái tiền bạc của các bạn. And the third house talk about your siblings, your brother or sisters, your neighbors, your early education and how you think. Nhà số 3 thì nói về cái gọi là anh em của mình, hàng xóm. Cái giáo dục mà gọi là giáo dục early education, tức là giáo dục cấp 1, 2 và 3 hay là mẫu giáo. Cái cách mà các bạn suy nghĩ. The fourth house actually it's more important. It talks about your family or who or what you consider as family. Nhà số 4 có liên quan đến gia đình hay là cái gì đó mà các bạn coi như là gia đình. So the fifth house is about self-expression, your artistic side of you and your children and your pets. Nhà số 5 nói về cái gọi là sự biểu đạt cá nhân. Biểu đạt cá nhân bao gồm nghệ thuật nè, tất cả các dạng biểu đạt. Nó nói về trẻ con, các con của các bạn, con cái, đường con cái, thú nuôi. In the sixth house basically talk about your health and your daily routine, what's going on a daily basis. Nhà số 6 nói về sức khỏe của các bạn và những gì mà hàng ngày các bạn làm. The seventh house basically talk about, of course, your love life or how people like you and love you. Nhà số 7 đương nhiên là nó liên quan đến tình yêu, cái cách mà con người ta thích bạn, cách mà con người ta nói về các bạn và yêu các bạn thì nó đối nghịch lại với cái nhà số 1. So basically, seventh house is the opposite of the first house. So the first house is how you present your image, right? And the seventh house is how people perceive that image. Nhà số 1 nó đối nghịch với nhà số 7. Nhà số 1 là cái cách mà các bạn đưa cái hình ảnh ra cho người khác. Còn nhà số 7 là cái cách mà con người ta chấp nhận cái hình ảnh đó. Ok? Và là đường tình duyên các bạn á. So basically your love life, seventh house. And the eighth house, it talk about investments or the money of other people. Nhà số 8 nó nói về đầu tư hay là tiền bạc của người khác. It's the opposite of the second house. So the second house is your money, your values, and the eighth house is other people's money. Nhà số 2 nó đối nghịch nhà số 8. Nhà số 2 là về tiền bạc của các bạn á, hay là giá trị. Thì nhà số 8 là tiền của người khác. Your inheritance nói về cái thừa kế, sex, death or your darker side. Like some people they see the eighth house as that. Một số người thì coi nhà số 8 như là tình dục nè, cái chết nè và những cái phần mà gọi là đen tối hơn trong cuộc đời của mình. Okay, and the ninth house is about the cosmic quest, like what you were put in life to do. And of course, ninth house is the opposite of third house. Nhà số 9 đối nghịch nhà số 3. Nhà số 9 nó nói về cái ý nghĩa cuộc đời. Các bạn được đặt vào cái cuộc sống này vì cái mục đích gì? And because of the opposite of the third house, it's about your higher education. And the third house is about your early education, okay? Nhà số 3 nói về giáo dục lúc mà còn nhỏ, thì nhà số 9 nói về giáo dục sau này, giáo dục cao cấp, đại học. And also it's about travel also. Nó cũng là cái đường mà liên quan đến ra nước ngoài được hay không. Nói về chuyện du lịch. It's also like your travel, how you travel around the world, study abroad or something like that. Du học gì đó. Okay, and now the 10th house is a bit more important. Nhà số 10 quan trọng hơn xíu nè. It's about career path. All of your jobs that leads to a career path. Tất cả những cái công việc nhỏ nhỏ nó cộng lại nó tạo thành cái đường công danh sự nghiệp. Your profession, cái nghề nghiệp các bạn. The 10th house is the opposite of family, fourth house, right?
Nhà số 10 về công danh sự nghiệp đương nhiên nó đối nghịch với nhà số 4 là gia đình. And the 11th house is about social circles, friends and hope, which is the opposite of the which house? 5th house. How you express yourself to others. Nhà số 10 nó ngược lại với nhà số 5. Nhà số 5 là cách mà các bạn biểu đạt ra cho người khác. Thì các bạn sẽ có được bạn ở nhà số 11. Các mối quan hệ xã hội và cái sự hy vọng, niềm hy vọng. Okay, and the 12th house is about spirituality and secrets. So this is the darkest part of your birth chart. And it's the opposite of the 6th house, which is your routine and your health. Nhà số 12 là cái phần mà tối tăm nhất trong cái bản đồ sao các bạn. Nó nói về cái gọi là tâm linh, spirituality và những bí mật. Và nó đối nghịch với cái nhà số 6 liên quan đến sức khỏe và những chuyện thường ngày các bạn làm. Alright, so let's talk about Donald Trump now. Yes, Mr. Trump, we love you. But don't worry, if you do not support Trump, I'm not gonna provide any biased review. I'm trying to be more impartial in here. So please don't thumb down this video, okay? I'm just trying to be, how can I say, objective in my predictions, okay? Nếu mà các bạn không có ủng hộ ông Trump á, thì cũng đừng có mà bấm vào cái nút mà undislike nha, dislike nha. Ok, mình chỉ ráng cố gắng đưa ra một cái lời mà dự đoán theo cái kiến thức về tử vi của mình đọc được, một cách mà trung lập nhất, một cách mà khách quan nhất thôi. Alright. So as I talk about Saturn and Jupiter, right now it's still in Capricorn, right? So in 2020, you can see that Capricorn is about job, it's about discipline, about your profession. So for Trump, in 2020, there seems to be, how can I say, a shaky profession for him. Like there's a lot of things going on with his presidential chair, with his position. Năm 2020 thì đối với ông Trump quả như là nó có rất là nhiều thứ nó diễn ra đối với lại cái công việc, tức là market này đó, công việc của ông. Với lại đương nhiên là năm 2020 là cái năm mà có nhiều cái thử thách với ông, đặc biệt là Covid-19 và cái gọi là cái ghế tổng thống của ông nó bị lung lay, nó bị rất là nhiều cái gọi là ảnh hưởng, nó giống như là nó thách thức với cái ghế tổng thống của ông, công việc của ông vậy đó. So basically in 2020 a lot of things happened to Trump because you can see here his fifth house is in Capricorn and self-expression. So whatever he do, people would criticize it. Bất kỳ cái gì ông ta đưa lên trên Twitter hay là gì đó để con người ta đều chửi như gì luôn. Và nó ảnh hưởng đến cái gọi là cái công việc của ông. It also affects his job a lot. And his position is now shaky, you can see. He might not be the president anymore. Ông ta có thể là mất ghế tổng thống, không biết chừng được. Nhưng mà đó là 2020 thôi nha. So basically, in a few days, when Jupiter and Saturn moves to Aquarius, it's gonna affect his 6th house, which is here, and this is his routine and his health. Đương nhiên khi mà vài ngày nữa, sao Mộc và sao Thổ nó chuyển tới Bảo Bình thì nó sẽ ảnh hưởng đến nhà số 6 của ông ta, của ông Trump. Tức là liên quan đến sức khỏe và những chuyện ông làm bình thường. Cho nên là mình dự đoán là có thể là vào vài ngày nữa, và năm 2021 sức khỏe của ông Trump sẽ không có tốt đâu. Sẽ có thể là có rất là nhiều vấn đề biến cố với sức khỏe của ông Trump. So basically I predict that when Jupiter and Saturn moves to Aquarius in a few days, Trump's health is not going to be so good. And also in 2021, he might got a disease or something like that. And also his everyday routine is going to change. He might lose this election, or there might be a lot of changes in his job. It could be chaotic, okay?
có thể là ông ta sẽ thất bại cuộc bầu cử này, hoặc là có thể là có rất là nhiều sự thay đổi về cái ghế tổng thống của ông ta. Có thể là nhiều khi ai biết chừng Biden lên xong rồi nhiều khi ông khám phá được, ông mới triệt được, ông mới tố cáo được Biden là gian lận, xong rồi có thể phát cạn đầm lầy, ai biết được chừng, xong ông lại quay làm tổng thống thì sao. It could be very well that Joe Biden can be the new president for a few couple of days or something like that. But then Trump wins in the legal fight against Joe Biden. Who knows? Could be. But there is a lot of drama going on. Sẽ có thể có rất là nhiều cái drama, rất là nhiều cái hỉ nộ ái ố đang diễn ra ở đây. Well, who knows? We can expect like a lot of drama going on. And miscommunication, chaos. Chúng ta có thể mong đợi là có thể thấy được rất là nhiều cái sự mà giống như là rối loạn, có thể là sự nhiễu loạn thông tin đang diễn ra ở đây. Okay. So that is about Trump. Đó là về Trump thôi nha. Về các bạn thì sao? Well, so that's for Trump only. So I would suggest that you go to this site and enter your personal details so you can get your own birth chart, and you can see which house in your chart is affected. Is in Aquarius, and you can see like what you can expect in the next year in 2021. What will be affected in your life? Đó là lý do tại sao mà mình có thể nói các bạn vào cái site này, điền thông tin vào, xong rồi nó chạy ra được cái bản đồ sao. Các bạn coi cái nhà nào của mình là nằm ở Bảo Bình, thì các bạn sẽ biết được là trong năm 2021 là cái mảng nào trong cuộc sống của mình sẽ bị ảnh hưởng. Okay. Alright. So houses here you can see, and then you can scroll this video back and you can see what they mean. Okay. Các bạn có thể là quay về, có thể là tua lại cái video để coi biết được là cái nhà nghĩa gì, cái chòm sao là nghĩa gì, và cái hành tinh là nghĩa là cái gì nha các bạn. Okay, I think that's it for this video. I hope it wasn't too long for you and it was informative. Also, like how can I say, informative, and also you can learn some English from that if you are my Vietnamese audience. Mình hy vọng là các bạn sẽ học thêm được tiếng Anh từ video này, mà cũng có thể có được thêm thông tin về tử vi và về thế giới nhiều hơn, biết đâu được. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to it to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube và cái nút cái chuông kế bên cạnh chữ đăng ký kênh để mà được thông báo về những video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you in my next video. Bye bye!